Tính đến ngày 4 tháng 9 năm 2025, tổng nợ quốc gia của Mỹ đã lên tới con số 37.430 tỷ đô la, với chi phí lãi vay hàng năm vượt quá 1.000 tỷ đô la. Điều đáng lo ngại là riêng tiền lãi đã chiếm tới 23% tổng thu nhập chính phủ và xu hướng này vẫn tiếp tục tăng. Chính vì vậy, trong năm 2025, tỷ phú Elon Musk đã liên tiếp đưa ra những cảnh báo nghiêm trọng về tình hình tài chính của Mỹ. Cựu cố vấn đặc biệt nhấn mạnh rằng nếu không có biện pháp khẩn cấp, toàn bộ ngân sách quốc gia có thể chỉ để trả lãi, đồng nghĩa với việc không còn nguồn lực nào cho an sinh xã hội, Medicare hay bất kỳ khoản chi tiêu thiết yếu nào khác. Đặc biệt, khoản lãi vay hiện tại đã vượt qua cả chi tiêu quốc phòng, khoản chi vốn được coi là ưu tiên hàng đầu của chính phủ, qua đó báo hiệu một nguy cơ bất ổn lớn cho siêu cường này. Trong bối cảnh đó, dư luận không khỏi băn khoăn về việc liệu nền kinh tế số 1 thế giới có thực sự đứng trước nguy cơ sụp đổ bởi vì gánh nặng nợ công ngày càng phình to. Vậy tình trạng nợ công của Mỹ đang diễn biến ra sao và liệu điều đó có thể đẩy quốc gia này tới bờ vực phá sản hay không? Hãy cùng chúng mình tìm hiểu qua video hôm nay nha! Thực trạng nợ công của Mỹ. Để hiểu rõ về vỡ nợ quốc gia, trước hết cần phân biệt với khái niệm phá sản thông thường. Trong luật quốc tế, phá sản quốc gia không được thừa nhận chính thức đối với doanh nghiệp hay cá nhân. Theo đó, với công ty khi mất khả năng thanh toán thì sẽ có tòa án xử lý và thủ tục pháp lý rõ ràng. Nhưng đối với một quốc gia có chủ quyền thì tình hình phức tạp hơn nhiều, bởi không có tòa án quốc tế nào đủ thẩm quyền buộc một nước phải tuyên bố phá sản, và việc đánh giá khả năng tài chính thường do chính quốc gia đó quyết định. Thực tế, khi một nước không thể hay không muốn trả nợ đúng hạn thì người ta gọi đó là vỡ nợ. Nguyên nhân có thể là do thực sự cạn kiệt khả năng thanh toán hay do vỡ nợ cơ hội, nghĩa là chính phủ có thể trả nợ nhưng lại chọn ưu tiên chi tiêu cho các nhu cầu cấp thiết trong nước. Từ đó dẫn đến nhiều tác động tiêu cực nghiêm trọng, bao gồm sự sụt giảm uy tín tín dụng, các điều khoản vỡ nợ chéo bị kích hoạt, khiến cho nhiều khoản vay khác đồng loạt đến hạn và mối quan hệ với các chủ nợ quốc tế trở nên căng thẳng. Song song với đó, khác với phá sản trong lĩnh vực tư nhân, vỡ nợ quốc gia không có quy trình pháp lý thống nhất mà chủ yếu được xử lý thông qua đàm phán. Các cơ chế như câu lạc bộ Paris là tập hợp các nước chủ nợ, hoặc là câu lạc bộ London là nhóm ngân hàng thương mại thường được dùng để thương lượng lại điều kiện trả nợ. Dù Quỹ tiền tệ quốc tế từng đề xuất một cơ chế tái cấu trúc nợ có tính chất tòa án phá sản quốc tế cho các quốc gia, nhưng đến nay vẫn chưa có hệ thống toàn cầu nào được thiết lập. Nói một cách dễ hiểu, vỡ nợ quốc gia là tình trạng chính phủ không thể thanh toán cả gốc lẫn lãi các khoản vay đúng hạn. Khác với doanh nghiệp có thể dùng tài sản để trả nợ hoặc là bị giải thể, quốc gia vay vốn chủ yếu thông qua phát hành trái phiếu trong và ngoài nước nhằm phục vụ chi tiêu công, và việc trả nợ được đảm bảo bằng nguồn thu thuế từ dân. Tuy nhiên, nguồn thu ngân sách không phải lúc nào cũng ổn định. Nó bị tác động bởi các yếu tố như là bất ổn chính trị, quản lý tài chính yếu kém, chi tiêu vượt trần hay khủng hoảng kinh tế. Còn với Mỹ, tình trạng nợ công của nước này đang diễn ra như thế nào? Theo số liệu của Bộ Tài chính Mỹ, tổng nợ quốc gia hiện tại là 37.430 tỷ đô la, tương đương với hơn 128% GDP, trong đó khoản chính phủ vay từ các nhà đầu tư trong và ngoài nước là 30.120 tỷ đô la, còn nợ nội bộ của chính phủ là 7.310 tỷ đô la. Do đó, mỗi công dân Mỹ, bao gồm cả trẻ em, đang gánh khoản nợ trung bình lên tới 110.056 đô la. Không chỉ phản ánh gánh nặng bình quân trên từng người dân, quy mô nợ còn được so sánh với GDP để có thể đo lường được mức độ bền vững tài chính của một quốc gia. Theo đó, tỷ lệ nợ trên GDP là thước đo then chốt để đánh giá sức khỏe tài chính dài hạn. Trong nhiều thập kỷ qua, Mỹ đã chứng kiến 3 giai đoạn nợ tăng vọt, đó là thâm hụt ngân sách thời Reagan-Bush 1980 đến 1990, cuộc khủng hoảng tài chính toàn cầu 2008 và đại dịch Covid-19. Để hình dung quy mô, trong năm vừa qua, chính phủ Mỹ đã phải gánh tổng cộng 6.750 tỷ đô la nghĩa vụ chi tiêu, trong khi doanh thu từ thuế chỉ đạt 4.920 tỷ đô la, tạo ra thâm hụt 1.830 tỷ đô la. Vì vậy, chính phủ buộc phải vay mượn thêm để bù đắp, dẫn đến việc vay nợ mới để trả nợ cũ. Nếu như năm 2020, chính quyền Washington chỉ chi 523 tỷ đô la cho lãi nợ, thì đến nửa đầu năm 2025, con số này đã gần bằng cả năm 2020 khi đạt mức 478 tỷ đô la. Điều này đồng nghĩa rằng mỗi ngày nước Mỹ phải chi hơn 2,64 tỷ đô la chỉ để trả lãi. Trong khi thâm hụt ngân sách liên bang năm 2025 dự kiến lên tới 1.150 tỷ đô la. Không chỉ vậy, áp lực gia tăng khi mà lãi suất trung bình của nợ công leo thang từ 1,77% vào năm 2020 lên hơn 3,28% hiện nay,
khiến chi phí lãi vay hàng năm gần như tăng gấp đôi. Hiện nay, gần 1/4 tổng thu ngân sách liên bang đã phải dành cho trả lãi nợ. Đây là một dấu hiệu của bẫy nợ khi mà chính phủ phải vay nợ mới với lãi suất cao hơn để trả nợ cũ, tạo ra vòng xoáy khó kiểm soát. Trong khi mức chi tiêu liên bang đã tăng trung bình 7,05% mỗi năm trong hơn nửa thế kỷ qua, còn doanh thu chỉ tăng 6,47%, tạo ra khoảng cách 0,5% tích lũy hàng năm và khiến cho nợ công phình to với tốc độ trung bình là 8,37% mỗi năm. Con số này gấp đôi lạm phát và vượt xa tốc độ tăng trưởng lực lượng lao động với 1,37% một năm. Thực tế, chi phí lãi vay đã vượt qua cả chi tiêu quốc phòng và y tế, chỉ đứng sau chi phí an sinh xã hội, làm suy giảm nghiêm trọng sự linh hoạt trong ngân sách. Vì lẽ đó, nếu tỷ lệ chi trả nợ lãi trên GDP tiếp tục tăng vượt ngưỡng 4 đến 5%, thì Washington phải đối diện với nguy cơ bị hạ bậc tín nhiệm, lãi suất vay tăng vọt và niềm tin của nhà đầu tư quốc tế và đồng đô la Mỹ sẽ bị lung lay. Tác động của nợ công khổng lồ. Trong bối cảnh nợ công mà Mỹ đang đối mặt, Văn phòng Ngân sách Quốc hội cảnh báo rằng nước này sẽ tiếp tục thâm hụt hàng nghìn tỷ đô la mỗi năm trong tương lai gần và tỷ lệ nợ công có thể vượt qua 200% GDP trong vài thập kỷ tới, một mức nợ đủ để kéo sụp bất kỳ nền văn minh nào nếu không có giải pháp cứu vãn. Tuy nhiên, cơ chế chi tiêu công tại Mỹ vẫn tiếp tục dựa nhiều vào vay mượn và thường gia tăng chi tiêu theo chu kỳ bầu cử, thay vì đặt ưu tiên hàng đầu cho ổn định tài chính dài hạn và lợi ích kinh tế của thế hệ tương lai. Hệ quả là tình trạng ấy đã và đang ảnh hưởng đến khu vực tư nhân, khi mà vào năm 2025 đã chứng kiến số lượng công ty Mỹ phá sản tăng cao với 371 hồ sơ phá sản chỉ trong nửa đầu năm và cũng là cao nhất kể từ năm 2010. Riêng tháng 6 năm 2025, có đến 63 hồ sơ phá sản đã được ghi nhận. Các công ty lớn, ví dụ như Wolfspeed đã phải tái cấu trúc nợ 4,6 tỷ đô la, cắt giảm lãi suất 60%, hay là Sunova và Moissac đều phải nộp đơn phá sản để tái cơ cấu nợ, chủ yếu là do lãi suất cao, thanh khoản suy giảm và thay đổi chính sách kinh tế vĩ mô. Phần lớn các vụ phá sản thuộc các ngành công nghiệp và tiêu dùng không thiết yếu với giá trị tài sản và nợ từ vài triệu cho đến hàng tỷ đô la. Bên cạnh đó, nguy cơ vỡ nợ quốc gia trở nên hiện hữu khi nhà đầu tư mất niềm tin và ngừng cho vay. Lúc đó, Mỹ sẽ chỉ còn 3 lựa chọn cực kỳ tồi tệ. Thứ nhất là tăng thuế quy mô lớn, tác động không chỉ đến người giàu mà đến toàn dân, điều gần như bất khả thi về mặt chính trị. Thứ hai là in tiền để lấp chỗ trống, từ đó sẽ dẫn đến siêu lạm phát, tương tự như Zimbabwe hoặc là Venezuela. Thứ ba là vỡ nợ thực sự, khiến cho hơn 37.000 tỷ đô la nợ công bốc hơi, thị trường tài chính toàn cầu sụp đổ, hệ thống hưu trí tan rã và kinh tế Mỹ rơi vào suy thoái sâu sắc. Như vậy, nếu không hành động kịp thời, thì thế hệ kế tiếp ở Mỹ sẽ phải gánh chịu hậu quả từ khoản nợ chồng chất, với chi phí sinh hoạt và lãi suất vay cao hơn, cơ hội phát triển kinh tế hạn chế và nguy cơ suy thoái nghiêm trọng. Lịch sử đã chứng minh rằng nhiều đế chế sụp đổ từ bên trong do nền tảng tài chính mục ruỗng như là La Mã, Pháp hay Anh. Còn với Mỹ, nước này vẫn chưa hoàn toàn phá sản nhưng đã mất khả năng thanh toán thực sự và thời gian để cứu vãn đang dần cạn kiệt. Bên cạnh đó, các phân tích của Phòng Kinh tế và Thống kê Định lượng đã chỉ ra rằng nếu quỹ đạo nợ công tiếp tục tăng, GDP của nước này sẽ giảm 340 tỷ đô la vào năm 2035, 1.100 tỷ đô la vào năm 2055 và 1.800 tỷ đô la vào năm 2075 so với kịch bản nợ ổn định. Số việc làm có thể giảm từ 1.200.000 vào năm 2035, 2.700.000 vào năm 2055 và 3.600.000 vào năm 2075. Đồng thời, đầu tư tư nhân sẽ giảm mạnh do hiện tượng crowding out, tức là vốn đầu tư chảy vào trái phiếu chính phủ thay vì khu vực doanh nghiệp, với mức giảm dự kiến 13,6% vào năm 2035, 17,1% vào năm 2055 và 21,6% vào năm 2075. Ngoài ra, nước này còn phải đối mặt với khó khăn bởi nợ không chỉ do các quốc gia khác nắm giữ mà còn do các quỹ đầu tư tư nhân, doanh nghiệp và các tổ chức tài chính quốc tế. Nếu phải đàm phán tái cấu trúc nợ, quá trình sẽ kéo dài nhiều năm cũng như phải có sự tham gia của Quỹ tiền tệ quốc tế và Ngân hàng Thế giới. Nhưng lợi ích bất đồng và yếu tố địa chính trị có thể khiến cho việc thống nhất giải pháp trở nên cực kỳ khó khăn. Trong khi việc trì hoãn giải pháp tài khóa sẽ tạo ra vòng luẩn quẩn vay để trả nợ, làm tăng chi phí vay, thổi phồng nợ công và gây ra những cú sốc tài chính kéo dài. Đối với hệ thống tài chính toàn cầu, tác động của khủng hoảng nợ từ xứ cờ hoa sẽ vô cùng nghiêm trọng. Do đô la Mỹ vẫn là đồng tiền dự trữ số 1 thế giới, nên các quốc gia như là Trung Quốc, Nhật Bản, Vương quốc Anh và các nhà đầu tư tư nhân đều đang nắm giữ lượng lớn trái phiếu kho bạc Mỹ.
Do đó, khi nước này vỡ nợ, niềm tin vào đồng đô la và trái phiếu kho bạc sẽ suy giảm mạnh, gây sóng gió toàn cầu, bao gồm việc lãi suất trái phiếu tăng, chi phí vay mượn của chính phủ và doanh nghiệp tăng cao, thị trường cổ phiếu sụt giảm, giá đô la Mỹ lao dốc và khả năng cung cấp tín dụng bị siết chặt. Song song với đó, S&P 500 có thể giảm ít nhất 20%, còn thị trường trái phiếu, vốn được coi là tài sản an toàn, sẽ lao dốc, rồi tạo ra một hiệu ứng domino cho nền kinh tế toàn cầu. Hơn nữa, khi Washington rơi vào vỡ nợ, tác động xã hội sẽ cực kỳ nghiêm trọng. Giá lương thực và nhiên liệu tăng mạnh do lạm phát, thất nghiệp tăng khi doanh nghiệp và cơ quan nhà nước cắt giảm chi tiêu, đồng thời các dịch vụ y tế, giáo dục và phúc lợi xã hội bị thu hẹp. Các quỹ hưu trí và đầu tư quốc tế sẽ bốc hơi hàng nghìn tỷ đô la, khiến cho đời sống của hàng triệu người lao động, người già và trẻ em bị ảnh hưởng trực tiếp. Nghiên cứu trên 131 vụ vỡ nợ quốc gia cho thấy tuổi thọ trung bình sẽ giảm 1,5 điểm phần trăm trong 10 năm, tương đương mất hơn 1 năm tuổi thọ mỗi người, hay ví dụ như trường hợp Zambia, kéo dài vỡ nợ có thể tăng tỷ lệ tử vong trẻ sơ sinh lên 53,7 trên 1.000 ca sinh, tức là thêm hơn 3.000 trẻ tử vong mỗi năm. Nhìn chung, khủng hoảng nợ công Mỹ không chỉ là mối đe dọa đối với tăng trưởng, việc làm, đầu tư và thu nhập của người dân, mà còn là nguy cơ đối với ổn định kinh tế, tài chính toàn cầu, với các hệ lụy xã hội, chính trị và kinh tế kéo dài hàng thập kỷ nếu không có những cải cách tài khóa toàn diện và nghiêm túc. Mỹ có thể phá sản hay không? Về khả năng Mỹ có phá sản thực sự, Elon Musk cùng với nhiều chuyên gia tài chính nhấn mạnh rằng chính phủ liên bang không thể nộp đơn xin phá sản theo chương 11 như doanh nghiệp. Thay vào đó, Quốc hội mới là cơ quan có thẩm quyền quyết định hoặc là để chính phủ vỡ nợ hoặc là tiếp tục vay thêm, miễn là còn nhà đầu tư mua thêm trái phiếu. Một giải pháp tình thế khác là in thêm tiền để duy trì hoạt động. Song song với cách này sẽ kích hoạt lạm phát, làm suy giảm sức mua của đồng đô la và trên thực tế sẽ tạo ra những hệ quả gần giống như phá sản. Trước đó vào năm 2022, Elon Musk đã từng cảnh báo về nguy cơ này ngay trước khi Mỹ chứng kiến mức lạm phát cao nhất trong 40 năm, đồng thời khuyên rằng nên nắm giữ tài sản hữu hình như là bất động sản hay là cổ phiếu, thay vì tích trữ tiền mặt trong bối cảnh giá trị đồng đô la bị bào mòn. Bên cạnh đó, khả năng Mỹ rơi vào tình trạng vỡ nợ kỹ thuật vẫn thấp hơn nhiều so với các quốc gia như là Argentina hay là Hy Lạp, bởi vì cường quốc này vay nợ bằng chính đồng tiền của mình, đó là đồng đô la Mỹ. Điều đấy giúp cho họ có thể in thêm tiền để thanh toán nợ đến hạn. Đây là một lợi thế mà các nước đi vay bằng ngoại tệ không có. Cũng chính vì thế mà những nhân vật uy tín như là nhà đầu tư huyền thoại Warren Buffett hay là cựu chủ tịch Fed Alan Greenspan từng khẳng định rằng về nguyên tắc, Mỹ không thể phá sản. Mà thực tế, thách thức thực sự ở đây là lạm phát, vì khi chính phủ in tiền để trả nợ thì giá trị của đồng đô la sẽ suy giảm, dẫn đến việc các nhà đầu tư quốc tế đòi hỏi lãi suất cao hơn để bù đắp rủi ro, khiến cho chi phí vay mượn ngày càng phình to và vòng xoáy nợ càng trở nên căng thẳng. Dẫu vậy, lịch sử cũng cho thấy nền kinh tế số 1 thế giới không hoàn toàn miễn nhiễm với rủi ro thanh toán. Theo đó, Washington từng 4 lần vỡ nợ trên thực tế. Đầu tiên là vào năm 1862 phát hành giấy bạc greenback không bảo chứng bằng vàng. Thứ hai là năm 1933 từ chối thanh toán trái phiếu vàng. Sau đó là năm 1968 khi mà nước này dừng đổi chứng nhận bạc lấy bạc thật. Và lần thứ tư vào năm 1971 khi mà Tổng thống Nixon chấm dứt cơ chế Bretton Woods, không còn cho phép chuyển đổi đô la Mỹ sang vàng. Những sự kiện trên dù không gây ra khủng hoảng toàn diện nhưng đều làm lung lay niềm tin vào đồng đô la và hệ thống tài chính quốc tế. Trong bức tranh hiện tại, nợ công liên bang đang chiếm phần lớn trong tổng nợ quốc gia. Tuy nhiên, giá trị tài sản phi tài chính của cường quốc này cũng đạt tới 143.600 tỷ đô la, gấp gần 4 lần nợ công, cho thấy cán cân tổng thể vẫn khá lành mạnh. Còn trái phiếu kho bạc Mỹ tiếp tục là tài sản an toàn hàng đầu được nhà đầu tư toàn cầu săn đón, ngay cả trong thời điểm bất ổn. Điển hình, trong giai đoạn đại dịch Covid-19, chính phủ có thể vay thêm tới 3.000 tỷ đô la chỉ trong vài tháng, cao gấp rưỡi so với mức 1.800 tỷ đô la trong khủng hoảng 2009 và vẫn có thể duy trì được niềm tin thị trường, không rơi vào vỡ nợ kỹ thuật. Lý do là quốc gia này có khả năng xoay vòng nợ, phát hành trái phiếu mới để trả nợ cũ, đảm bảo bộ máy chính quyền không bị tê liệt. Dẫu vậy, các chuyên gia cảnh báo rằng vấn đề dài hạn nằm ở vòng xoáy nợ và chi phí lãi vay ngày càng lớn. Nếu thâm hụt ngân sách kéo dài, lãi suất tiếp tục leo thang hoặc là niềm tin thị trường bị suy giảm do bất ổn chính trị hay là sai lầm chính sách, thì Mỹ có thể phải đối mặt với một cuộc khủng hoảng nợ âm ỉ, dù không bùng phát thành phá sản đột ngột nhưng đủ để kéo dài nhiều năm, gây áp lực đè nặng lên ngân sách, lạm phát và vị thế của đồng đô la.
Ngoài ra, cơ chế trần nợ công, nguyên nhân gây ra bế tắc chính trị liên tục trong một thập kỷ qua vẫn là một mối nguy tiềm tàng, vì nếu Quốc hội không kịp thời nâng trần, nước Mỹ hoàn toàn có thể rơi vào vỡ nợ kỹ thuật, dù về nguyên tắc họ luôn có quyền in tiền để trả nợ. Washington đã làm gì để cứu vãn tình hình? Đối với Mỹ, việc giải quyết gánh nặng nợ công khổng lồ đang là một nhiệm vụ phức tạp, có thể kéo dài tới hàng thập kỷ và đòi hỏi nhiều biện pháp đồng bộ. Ngoài các giải pháp truyền thống như là tăng thuế và cắt giảm chi tiêu, nhiều phương án mới cũng đã được đề xuất nhằm giảm áp lực lên ngân sách mà vẫn duy trì tăng trưởng kinh tế. Một trong những biện pháp đáng chú ý là mở rộng chính sách nhập cư hợp pháp nhằm thu hút lao động trẻ và doanh nhân mới, dựa trên cơ sở nhóm này thường có tỷ lệ khởi nghiệp cao gấp đôi so với công dân bản địa. Nhờ vậy, Mỹ không chỉ tăng lực lượng lao động, mở rộng thị trường tiêu dùng và đóng góp thuế mà còn giảm dần gánh nặng cho hệ thống an sinh xã hội trong dài hạn. Một biện pháp khác là nâng tuổi nghỉ hưu, bởi lẽ nếu quyền lợi an sinh xã hội chỉ được trọn vẹn ở tuổi 70 thay vì 67 như hiện nay, thì người lao động sẽ phải đóng góp lâu hơn, đồng thời rút ngắn giai đoạn nhận trợ cấp, phù hợp với tuổi thọ trung bình ngày càng được cải thiện. Bên cạnh đó, việc áp dụng thuế bán hàng quốc gia tương tự như là Canada với mức 5% hay là Nhật Bản là 10% được nhiều chuyên gia ủng hộ vì ít ảnh hưởng đến động lực lao động, hành vi tiết kiệm và đầu tư, trong khi vẫn tạo ra nguồn thu ổn định. Cuối cùng, cải cách toàn diện toàn hệ thống thuế, bao gồm đóng các lỗ hổng và tái cấu trúc cơ chế đánh thuế, được coi là một giải pháp dài hạn quan trọng, mặc dù quá trình này trong quá khứ từng nhiều lần rơi vào bế tắc do những mâu thuẫn và chia rẽ chính trị. Song song với các biện pháp tài khóa, trần nợ công là một yếu tố quyết định trong quản lý nợ. Được thiết lập từ năm 1917 nhằm đặt ra giới hạn tối đa cho tổng số nợ mà chính phủ liên bang được phép phát hành, và đến nay đã hơn 100 lần đã được điều chỉnh. Như vào năm 2023, đạo luật trách nhiệm tài chính đã được ban hành đã tạm dừng giới hạn nợ cho đến ngày 1 tháng 1 năm 2025. Tình hình này kéo dài đến ngày 2 tháng 1 năm 2025 khi giới hạn nợ liên bang đã được khôi phục ở mức 36.100 tỷ đô la. Tuy nhiên, do tổng nợ liên bang đã vượt hơn 37.000 tỷ đô la nên mức trần đã được nâng lên thêm 5.000 tỷ đô la, ấn định ở mức 41.000 tỷ đô la vào tháng 7 năm 2025. Trong bối cảnh nợ công liên tục tiến sát mức trần mới này, Bộ Tài chính đã buộc phải thực hiện các biện pháp đặc biệt như tạm ngừng đầu tư vào một số quỹ hưu trí liên bang để duy trì thanh khoản tạm thời. Tuy nhiên, các biện pháp này thường chỉ kéo dài được vài tháng trước khi xuất hiện nguy cơ ngày X, thời điểm chính phủ hết tiền mặt để trả nợ gốc và lãi. Trong những lần khủng hoảng trước, chẳng hạn như vào năm 2011 và 2023, việc Quốc hội chậm trễ nâng trần nợ đã khiến cho xếp hạng tín dụng Mỹ bị hạ từ AAA xuống còn AA+ vào năm 2011 bởi S&P, đồng thời làm chi phí đi vay tăng thêm hàng chục tỷ đô la mỗi năm. Nếu một kịch bản vỡ nợ kỹ thuật xảy ra, lãi suất trái phiếu kho bạc sẽ tăng vọt, đồng đô la mất uy tín và thị trường tài chính toàn cầu có thể chao đảo vì trái phiếu Mỹ vốn được coi là tài sản an toàn nhất thế giới. Đáp lại thực trạng nợ công, chính quyền Tổng thống Donald Trump đã thành lập Bộ Hiệu quả Chính phủ với sự đồng lãnh đạo của Elon Musk và Vivek Ramaswamy nhằm rà soát và cắt giảm các khoản chi tiêu lãng phí, tìm cách tiết kiệm hàng tỷ đô la. Tuy nhiên, một số biện pháp giảm thuế mà ông đề xuất, chẳng hạn như việc cắt giảm thuế doanh nghiệp từ mức 21% xuống 15%, bị nhiều chuyên gia cảnh báo có thể làm thâm hụt ngân sách tăng thêm, đặc biệt nếu lợi ích tập trung chủ yếu vào nhóm thu nhập cao, trong khi nền kinh tế đang cần kỷ luật tài khóa. Sau đó, vào mùa hè 2025, Quốc hội do Đảng Cộng hòa kiểm soát đã thông qua một đạo luật cắt giảm khoảng 9 tỷ đô la, chủ yếu từ các khoản viện trợ nước ngoài và ngân sách dành cho phát thanh công cộng. Đồng thời, Tổng thống Donald Trump cũng thông báo với Quốc hội rằng ông sẽ chặn việc giải ngân 4,9 tỷ đô la cho viện trợ nước ngoài đã được Quốc hội phê duyệt. Kịch bản nào cho nền kinh tế xứ sở cờ hoa? Nền kinh tế Mỹ hiện đang đứng trước một ngã rẽ quan trọng với những thách thức tài chính nghiêm trọng, đòi hỏi cải cách ngân sách, kiểm soát chi tiêu và điều chỉnh chính sách thuế. Dẫu vậy, khả năng nước Mỹ sụp đổ hoàn toàn rất thấp, nhưng rủi ro mất ổn định tài chính và suy giảm sức mạnh kinh tế là hoàn toàn hiện hữu. Trong đó, vấn đề nợ công liên bang vốn được ví như con tàu Titanic đang lao tới một tảng băng khổng lồ với các nghĩa vụ phúc lợi chưa được tài trợ, đã trở thành một gánh nặng dài hạn không chỉ đối với Mỹ mà còn tác động đến toàn bộ hệ thống nền kinh tế toàn cầu. Phần lớn chi tiêu gia tăng hiện nay được rót vào các khoản phúc lợi tiêu dùng, thay vì đầu tư vào sản xuất, cơ sở hạ tầng và nghiên cứu, dẫn đến phân bổ nguồn lực sai lệch và làm giảm tiềm năng tăng trưởng dài hạn của nền kinh tế. Vì vậy, nếu không thay đổi,
nợ công dự kiến sẽ vượt mức 180% GDP sau 3 thập kỷ. Bên cạnh đó, chi phí lãi vay đang trở thành một gánh nặng ngày càng lớn. Theo Văn phòng Ngân sách Quốc hội, cơ quan chính phủ phi đảng phái chuyên dự báo kết quả ngân sách và đánh giá các đề xuất lập pháp của Quốc hội, thì họ dự báo chính quyền Washington có thể chi 1.400 tỷ đô la vào năm 2033, tương đương với 20% ngân sách. Nguyên nhân chính đến từ nghĩa vụ dài hạn chưa được tài trợ của Medicare và an sinh xã hội, chiếm tới 95% tổng nghĩa vụ tài chính, và ước tính trong 73 năm tới, người nộp thuế sẽ phải đối mặt với gần 80.000 tỷ đô la nợ dài hạn chưa được thanh toán. Tuy nhiên, Quốc hội liên tục trì hoãn cải cách vì lý do chính trị, trong khi một số chuyên gia cho rằng chỉ có một cơ chế độc lập, tương tự như việc Ủy ban BOAC đã từng tái cấu trúc căn cứ quân sự mới có thể giải quyết được bế tắc này. Một yếu tố nguy hiểm khác là cái gọi là ảo tưởng tài chính, bởi lẽ người dân hưởng lợi từ chi tiêu chính phủ ngày càng lớn mà không phải trả thuế ngay, đẩy gánh nặng nợ sang các thế hệ tương lai. Tâm lý này khiến cho cử tri ít gây áp lực để thay đổi, trong khi hệ thống hoạch định chính sách lại có xu hướng trì hoãn cải cách. Nếu Mỹ áp dụng mô hình phúc lợi kiểu châu Âu, tầng lớp trung lưu sẽ phải gánh thuế cao, ảnh hưởng trực tiếp đến sáng tạo, khởi nghiệp và tăng trưởng, những động lực quan trọng của nền kinh tế. Mặt khác, các chính sách hiện tại dưới nhiệm kỳ thứ hai của Tổng thống Donald Trump làm tăng thêm sự bất ổn. Các biện pháp thuế quan áp dụng vào Mexico và Canada, cách điều hành thất thường, các tuyên bố trái ngược nhau cùng với sự chia rẽ nội bộ đã khiến cho môi trường kinh tế càng trở nên rủi ro hơn bao giờ hết. Hai kịch bản ác mộng đã được các chuyên gia cảnh báo, đó chính là siêu lạm phát và vỡ nợ công, thậm chí có thể xảy ra đồng thời nếu Fed mất độc lập và bị ép phải in thêm tiền để bù đắp thâm hụt. Nguy cơ này càng trở nên hiện hữu khi Trump từng bày tỏ ý định can thiệp vào Fed và đe dọa sa thải Chủ tịch Jerome Powell chỉ vì không hạ lãi suất theo mong muốn của Nhà Trắng. Quan trọng hơn, sự độc lập của Fed là trụ cột quan trọng giúp ổn định chính sách tiền tệ và tránh áp lực chính trị ngắn hạn, từ đó hạn chế những cuộc khủng hoảng tài chính kiểu Mỹ Latin như đã diễn ra tại Argentina và Venezuela. Chính vì vậy, tương lai tài chính của Mỹ phụ thuộc vào khả năng thực hiện trách nhiệm ngân sách nghiêm túc. Nếu tiếp tục vay mượn và chi tiêu vượt tầm kiểm soát, quốc gia này sẽ ngày càng khó đầu tư vào những lĩnh vực tạo ra tăng trưởng bền vững như là giáo dục, hạ tầng và nghiên cứu khoa học. Ngược lại, nếu đặt ra các ưu tiên đúng đắn, cải cách chi tiêu, điều chỉnh chính sách thuế và đầu tư thông minh, Mỹ có thể củng cố nền tảng tài chính để vừa duy trì vị thế toàn cầu, vừa đảm bảo cơ hội công bằng cho thế hệ kế tiếp. Việc quản lý nợ công không chỉ là vấn đề kinh tế mà còn là nghĩa vụ đạo đức. Đó là việc thế hệ hiện tại cần để lại một nền tài chính lành mạnh, cho phép con cháu có quyền tự quyết định về cách sử dụng nguồn lực quốc gia, tạo ra cơ hội và sự thịnh vượng lâu dài, đủ sức ứng phó với những khủng hoảng bất ngờ và duy trì vai trò lãnh đạo toàn cầu. Nếu không, xứ sở cờ hoa sẽ phải đối mặt với nguy cơ mất kiểm soát nợ công, suy giảm tăng trưởng và mất vị thế đồng đô la, đồng thời kéo theo hệ lụy nghiêm trọng cho toàn bộ nền kinh tế thế giới. Và trên đây là bức tranh nợ công của Mỹ. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn trong những video tiếp theo.